Phú Cường xin chào các bạn. Hôm nay Phú Cường gặp lại em Sơn. Đây em Lê Sơn, rất là đẹp trai, đờn cực hay nha các bạn. Rồi những video trước thì em Lê Sơn có đọc tấu trên kênh YouTube của Phú Cường nè. Rồi hai anh em bữa đây gặp trực tiếp để hai anh em hòa tấu một bài phục vụ cho khán giả bà con nghe ha, tặng khán giả. Rồi hôm nay em có ý kiến gì không Sơn? Có ý kiến hôm nay có ý kiến gì không? Cứ nói đi, cứ nói cho bà con nghe. Hôm nay anh em mình gặp nhau có vui không? Lâu quá rồi anh em mình gặp. Hôm nay anh Cường đến nhà thì anh em mình hòa tấu 6 con cái đều quán đi. Vậy ha, ok. Cũng được. Ok được. Anh Cường đi Tố Lan. Ok. Nghe rất là Cái này kia, tối nay cái này phải không? Cái này không? nghe rất là Đã thấy nó buồn rồi ha. Hay quá đó. Các bạn thấy em Sơn lặn cái ngón guitar này kìa nè, đó đó hồi xưa Phú Cường đó đó, thấy chưa, nó ra cái ngón rất là hay, đờn quán rất hay nha các bạn, đó đó đó. Hay quá, em giỏi lắm. Ok. Rồi em còn có ý kiến gì thêm nữa không? Rồi xong hai anh em mình đờn để bà con khán giả ta đợi kìa. chắc cũng phải giờ sơ quận. Giờ nữa hả? Sơ quận rồi cái Thì bài Tứ Đại Quán em cũng thuộc rồi phải không? Thì khúc đầu vô tiếng liêu đúng không? dạ Chưa thử coi. rồi Cường đi trước đi. Đó gì được rồi. Giờ mình làm luôn đi. Hay lắm, được, ok rồi. Rồi. Mời các bạn bắt đầu theo dõi hai anh em đờn bài Tứ Đại Quán lớp đầu 6 câu